Chào bạn, cách đây rất lâu từng có khán giả góp ý nói về tập đoàn Quan Lũng. Mình tin rằng đa số người không biết đó là cái gì. Nhưng mà đó thực ra có một chút liên quan với lịch sử Việt Nam. Tập đoàn Quan Lũng là chỉ một nhóm quý tộc quân sự nổi lên ở Thiểm Tây và Cam Túc. Vào ngày xưa, Thiểm Tây được gọi là Quan Trung, còn Cam Túc được gọi là Lũng. Cho nên quý tộc quân sự ở Tây được gọi là tập đoàn Quan Lũng. Chính là thế lần này tạo nên nhà Tây Nguyễn, nhà Bát Chu, nhà Tùy và nhà Tần. Chế độ Vương triều Việt Nam thực ra là học theo chế độ nhà Tần. Cụ thể là có 3 tỉnh 6 bộ, và chế độ này chính là do tập đoàn Quan Lũng tạo nên. Hơn nữa, có lẽ không chỉ có liên quan với lịch sử quá khứ. Tập đoàn Quan Lũng là một thuật ngữ bắt nguồn từ nghiên cứu của sử gia Trần Dần Khắc vào những năm 1940. Sở dĩ ông ấy đặc biệt nghiên cứu tập đoàn Quan Lũng là có liên quan với không khí tơ tầng khi đó. Tại vì khi đó, người trí thức Trung Quốc đang băn khoăn vì không biết nên làm thế nào để hấp thu văn hóa phương Tây. Còn tập đoàn Quan Lũng chính là một ví dụ đáng tham khảo vào 1.500 năm trước. Tại vì tập đoàn này có bao gồm cả người Hán và người Tiên Tý, có hỗn hợp văn hóa Hán và văn hóa du mục và sáng tạo ra một văn minh rực rỡ. Trần Dần Khắc chính có nói rằng tập đoàn Quan Lũng lấy máu của những người dã man khỏe mạnh ở Tái Ngoại nhập vào cơ thể mà suy yếu của văn hóa Trung Nguyên, loại bỏ những ô nhiễm cũ và sáng tạo cơ hội mới. Nói đơn giản là Trần Dần Khắc là lấy tập đoàn Quan Lũng làm ví dụ để cổ vũ người trí thức Trung Quốc khi đó. Từng sợ rằng vì hấp thu văn hóa ngoại lai cho nên sẽ tổn thân bản sắc dân tộc. Thật ra mình có băn khoăn nên nói về tập đoàn Quan Lũng hay không, tại vì bây giờ video mình phải có 25 phút. Nếu chỉ nói về tập đoàn Quan Lũng nói 10 phút thì có thể nói hết rồi. Mình cũng rất lo lắng, không chắc đối với hội viên khác đó là một chủ đề đáng quan tâm hay không. Nhưng mà sau đó mình phát hiện mình có thể liên kết chủ đề này với một vấn đề lớn hơn. Có một khán giả nêu ra một vấn đề là chúng ta nên làm thế nào để sáng tạo ra một văn minh rực rỡ. Vấn đề này thực sự rất khó để trả lời, tại vì đó là giống như một vấn đề là chúng ta nên làm thế nào để thành công. Kết thành công của mỗi người đều không giống nhau, còn sự thành công luôn luôn phải dựa vào sự hên xui, cho nên khó trả lời. Nhưng mà chúng ta vẫn có thể tìm hiểu làm thế nào sẽ có khả năng thành công cao hơn, làm thế nào sẽ có khả năng thành công thấp hơn, và đó là giống với đạo lý của sự phát triển thế giới thiên nhiên. Một hệ thống sinh thái mà có tính đa dạng rất nhiều thì có khả năng phát triển cao, một hệ thống sinh thái mà thiếu tính đa dạng thì có khả năng phát triển thấp. Trong video hôm nay, xin để mình so sánh tập đoàn Quan Lũng và quý tộc phong kiến của châu Âu để trình bày đạo lý này. Họ đều vốn là man di, đều tái tạo thế giới văn minh, nhưng một bên bị biến mất trong lịch sử, một bên phát triển ra văn minh hiện đại. Sở dĩ tập đoàn Quan Lũng có xuất hiện, tất nhiên là vì đế quốc Trung Hoa sụp đổ. Đó là giống với tình trạng là sau khi đế quốc La Mã sụp đổ, có nhiều man di nhập vào Tây Âu xây dựng chính quyền mới. Sự sụp đổ của đế quốc La Mã và đế quốc Trung Hoa đều có một điều giống nhau, đó là khi dân số tăng đến mức là vượt qua năng lực quản lý của chính phủ Trung Ân và dân số giới hạn của họ đều tương tự, cụ thể là 70 triệu người. Thời điểm cũng tương tự, cụ thể là giữa thế kỷ 2. Kết quả cũng tương tự, cụ thể là chính phủ Trung Ân ra khỏi địa điểm cũ và di chuyển đến chỗ khác, sau đó địa điểm cũ bị man di chiếm lĩnh. Đế quốc La Mã là từ thành phố La Mã chuyển đô đến Istanbul, đế quốc Trung Hoa là nhà Tấn từ Lạc Dương chuyển đô đến Nam Kinh, nhưng mà sau đó thì có khác biệt rồi. Những man di châu Âu luôn luôn là có nhiều chính quyền nho nhỏ các cỡ với nhau, còn những man di ở Trung Quốc thì thành công xây dựng đế quốc thống nhất lại Trung Quốc. Nhưng mà trước khi những man di đi hướng công等khác biệt, tình huống mà họ bước vào thế giới văn minh đều là giống nhau. Sở dĩ man di được gọi là man di là vì họ không phải sinh sống trong thành phố, không tiếp nhận sự quản lý của chính phủ, có cuộc sống tự cung tự túc trong một bộ lạc nho nhỏ. Dù là man di du mục hay là man di có trồng trọt, sức chiến đấu đều là cao hơn người văn minh bình thường. Tại vì mỗi man di đều là chiến sĩ thiên nhiên, phải luôn luôn lên chiến trận và tự bảo hộ bộ lạc của mình. Không có một chính phủ mạnh mẽ có tổ chức quân đội bảo hộ họ. Vì vậy, khi đế quốc bắt đầu suy yếu, có một triệu chứng là người dân không muốn lên chiến trận. Họ có thể lao động và sáng tạo tài phú rất nhiều cho nhà nước, nhưng
họ không muốn hy sinh mình trên chiến trường. Vì vậy, nhà nước sẽ chuyển sang thuê Bộ Lạc Man Di làm binh lính. Đó là bước đầu tiên mà người Man Di được đi vào thế giới văn minh. Tuy nhiên, cũng có một số Man Di không muốn làm binh lính cho đế quốc. Họ lựa chọn có chiến tranh với đế quốc, luôn luôn cướp bóc đế quốc và ăn cắp nhiều tài sản của người văn minh. Khi Man Di làm binh lính cho đế quốc, thủ lĩnh bộ lạc của họ sẽ trở thành tướng quân của đế quốc. Thành viên bộ lạc sẽ trở thành bố sĩ của đế quốc. Sau khi họ có nhiều chiến công rồi, họ sẽ trở thành quý tộc quân sự của đế quốc. Đó là bước thứ hai, họ biến thành một bộ phận mà thế giới văn minh không thể thiếu. Cuối cùng, khi dân số tăng lên đến mức là vượt qua năng lực quản lý của chính phủ đế quốc sẽ sụp đổ. Những Man Di trong nội bộ đế quốc sẽ dừng cơ xây dựng nhà nước của mình. Vì vậy, trên thi thể khổng lồ của đế quốc đã chết sẽ mọc ra nhiều chính quyền nho nhỏ của người Man Di. Tuy nhiên, những Man Di có thể đã hấp thu văn hóa cấp cao của đế quốc rồi, cho nên đã không dã man lắm. Đó là bước cuối cùng. Văn minh thế giới cũ đã trở thành quá khứ, văn minh thế giới mới trở đầy trưởng thành. Trước khi La Mã trở thành đế quốc, họ đã bắt đầu chiêu mộ bộ lạc Man Di vào thế kỷ 1 trước công nguyên rồi. Nguồn gốc của những quân đội Man Di rất phức tạp. Khi đó, ngoài khu vực ven biển của Địa Trung Hải, tất cả khu vực khác đều là khu vực Man Di, đều có nhiều bộ lạc Man Di sinh sống. Tướng quân Man Di nổi tiếng đầu tiên là Arminius. Ông ấy vốn là thủ lĩnh bộ lạc Cherusci của người German, từng có được huấn luyện trong quân đội La Mã, nhưng sau đó lãnh đạo bộ lạc German đánh bại quân đội La Mã. Còn ở Trung Quốc, từ thế kỷ 2 trước công nguyên, Hán Vũ Đế đã bắt đầu chiêu mộ bộ lạc Man Di. Khi đó, ngoài Trung Nguyên ra, tất cả khu vực khác đều là khu vực Man Di. Nhưng nhà Hán là xâm hơn La Mã, đối mặt với xung kích của người Man Di. Vào thế kỷ 3 trước công nguyên, bộ lạc du mục ở Nội Á có đoàn kết tạo nên một đế quốc khổng lồ được gọi là Hung Nô. Hán cao tổ Lưu Bang từng có mang quân đánh Hung Nô nhưng thất bại. Vì vậy, sau đó nhà Hán lựa chọn thông gia với Hung Nô để tạo hòa bình. Nhưng đến Hán Vũ Đế sẽ không muốn hòa bình nữa. Ông ấy động viên toàn quốc, đánh mất 50% dân số, có chiến thắng Hung Nô mấy lần nhưng không thể hoàn toàn tiêu diệt thế lực Hung Nô. Phải đến thế kỷ 1, Hung Nô tự phân liệt thành Nam Hung Nô và Bắc Hung Nô. Nam Hung Nô hợp tác với nhà Đông Hán và đánh bại Bắc Hung Nô. Sau đó Bắc Hung Nô ra khỏi khu vực Trung Hoa hướng Tây di cư. Từ khi đó, bộ lạc Nam Hung Nô được hòa nhập vào đế quốc Trung Hoa và trở thành lực lượng quân sự mà không thể thiếu. Đến thế kỷ 2, nhà Hán sụp đổ, Trung Quốc trải qua 100 năm của thời đại Tam Quốc. Đến năm 280 được thống nhất lại về nhà Tấn, nhưng chỉ trải qua mấy năm thì có nội chiến. Tập đoàn Nam Hung Nô dừng cơ xây dựng chính quyền. Khi đó, thủ lĩnh của họ đã tiếp nhận văn hóa Hán rồi, có tên là Lưu Uyên. Vì tổ tiên của họ từng có thông gia với hoàng tộc nhà Hán, cho nên họ tự nhận mình là người kế thừa nhà Hán, cho nên cũng lấy quốc hiệu là Hán. Sau đó, nhà Tấn tháo chạy đến phương Nam. Những bộ lạc Man Di ở phương Bắc dừng cơ đi vào thế giới văn minh của Trung Nguyên. Có nhiều chính quyền nhỏ xuất hiện, đôi khi được thống nhất, đôi khi lại phân liệt. Phải trải qua 200 năm mới có xuất hiện một thế lực mạnh mẽ mà có thể tái tạo đế quốc. Họ chính là tập đoàn Quan Lũng. Còn đối với đế quốc La Mã, khi bắt đầu, thực thể lớn nhất cho họ không phải là đế quốc Man Di ở ngoài bộ, mà là đấu tranh nội bộ. Đế quốc La Mã được xây dựng vào năm 27 trước công nguyên, đến năm 69, nội chiến đầu tiên xảy ra. Sau kết thúc, có trải qua 5 nhiệm hoàng đế mà có thể kiểm soát quân đội. Tại vì trước khi họ lên ngôi, họ đều từng có làm tướng quân trong quân đội. Nhưng bắt đầu từ thế kỷ 3, các tướng quân đấu tranh nhau, tranh thủ làm hoàng đế, phải đến Diocletian lên ngôi vào năm 285 mới xuất hiện chính quyền ổn định. Ông ấy chính là xuất thân từ bộ lạc Man Di ở Syria. Ông ấy phân chia đế quốc thành 4 bộ phận, chỉ định 3 người khác cùng mang danh hiệu Caesar. Đó có nghĩa là hoàng đế, cho nên có 4 hoàng đế. Mỗi hoàng đế quản lý một trong 4 bộ phận của đế quốc. Nhưng đến năm 324, nội chiến lại xảy ra. Cuối cùng, Constantine Đại Đế thống nhất lại đế quốc, chuyển đô đến Istanbul, phân chia đế quốc thành 2 bộ phận. Đến năm 370, có một nhóm người du mục đi tới Đông Âu, họ được gọi là Huns. Họ chinh phục bộ lạc Man Di của người German,攻kích đế quốc La Mã. Sau đó, bộ lạc German hướng Tây tháo chạy, làm bộ phận bên Tây của đế quốc sụp đổ.
cùng bộ phận biến động vẫn sống sót. Nó được gọi là đế quốc bài gian tinh trong sử liệu. Nó sẽ tiếp tục sử dụng biện pháp cũ, cụ thể là chiêu mộ các loại Bồ La Man Di vào quân đội đế quốc để tiếp tục sống sót, còn bộ phận bên Tây sẽ tạo cơ hội cho những Man Di xây dựng quốc gia mới và hình thành dân tộc mới. Dù sao, bây giờ trong giới họ vẫn không có ý kiến thống nhất khẳng định rằng người Hun xuất hiện ở châu Âu là bắt nguồn từ những Bắc Hun nô đi ra khỏi Trung Quốc hay không. Chúng ta chỉ có thể khẳng định thủ lĩnh của người Hun là người Gia Vàng. Thưa quý vị, sở dĩ Man Di có thể đi vào thế giới văn minh và sau đó xây dựng chính quyền chủ yếu là vì họ có thể lên chiến trường. Sức chiến đấu là tài nguyên quan trọng nhất của họ. Vì vậy, tổ chức cộng đồng của họ sẽ không chỉ đơn giản là bộ lạc. Trước khi đi vào thế giới văn minh, cộng đồng của Man Di là bộ lạc. Thành viên có huyết thống giống nhau, họ đều là người thân. Còn sau khi đi vào thế giới văn minh rồi, hay là bắt đầu công kích thế giới văn minh rồi, họ sẽ biến thành tập đoàn chiến đấu chuyên nghiệp. Đó có nghĩa là họ sẽ không quan tâm thành viên của họ có huyết thống giống nhau hay không, mà là quan tâm có sức chiến đấu hay không. Vì vậy, họ sẽ hấp thu những người giỏi chiến đấu vào tập đoàn của họ. Bối cảnh văn hóa và huyết thống của những người này vốn là như thế nào thì hoàn toàn không quan trọng. Đó là vì sao huyết thống của hoàng đế nhà Tần vốn là người Hán hay là người Tiên Ti, đó là một điều không thể xác định rồi. Chúng ta chỉ có thể khẳng định tổ tiên của hoàng đế nhà Tần từng có làm binh lính trong tập đoàn chiến đấu của người Tiên Ti. Sinh bản tờ等等, tập đoàn chiến đấu của Man Di giống như câu lạc bộ bóng đá của bây giờ. Thành viên có thể bao gồm nhiều người nước ngoài, không cần quốc tịch giống nhau. Quan trọng là có thể thắng lợi trên sân bóng. Lấy sức chiến đấu làm tiêu chuẩn để đánh giá thành viên, đó chính là bí quyết mà những tập đoàn Man Di duy trì sức sống của họ sau khi xây dựng chính quyền trên thi thể của đế quốc cũ. Man Di ở châu Âu có gìn giữ bí quyết này rất lâu, nhưng Man Di ở Trung Quốc thì không. Sau nhà Tấn chuyển đô đến Nam Kinh, các loại Bồ La Man Di đi vào Trung Nguyên. Trong sử liệu Trung Hoa có đặc biệt nêu ra 5 loại Man Di. Mấy bạn chú ý, sự khác biệt của Man Di này chủ yếu không phải là huyết thống mà là tập đoàn chiến đấu tăng thuộc. Đầu tiên là Hun nô, họ được hấp thu vào đế quốc Trung Hoa sớm nhất, cho nên họ xây dựng chính quyền sớm nhất, tức là nhà Hán Triều. Sau đó là Yết, họ thật ra là tập đoàn phân liệt từ Hun nô, cho nên xoán vị nhà Triều. Sau đó là Khương, họ vốn là sinh sống ở Tây Bắc. Nhà Hán từng có tận dụng quân đội Hun nô đánh trận với họ. Sau đó họ cũng tập hấp thu vào quân đội đế quốc, nhưng địa vị không bằng với Hun nô, họ có xây dựng nhà Tần. Sau đó là Tế, họ vốn là một bộ phận trong Khương, cũng là lấy Tần làm quốc hiệu. Từng có tiêu diệt thế lực của Hun nô và Yết, thống nhất phương Bắc, thậm chí muốn thống nhất phương Nam, nhưng bị đánh bại trong trận Phỉ Thủy. Nguyên nhân thất bại chủ yếu là vì nội bộ không đoàn kết. Cuối cùng là Tiên Ti, họ bắt nguồn từ Đông Bắc, từng có thần phục với Hun nô, họ tiếp xúc với văn hóa Hán muộn nhất. Khi nhìn thấy nhà Tấn sụp đổ mới đi vào Trung Nguyên, họ từng có xây dựng nhà Yến, nhưng sau đó bị nhà Tần của người Tê đánh bại. Nhưng sau đó có một thế lực khác của họ sẽ từ Tây Bắc đi vào Trung Nguyên và xây dựng nhà Ngụy. Họ sẽ tạo nên tập đoàn chiến đấu mạnh nhất trong tương lai. Chúng ta có thể phát hiện những Bồ La Man Di tuy có sức chiến đấu rất mạnh, nhưng chính quyền của họ không ổn định. Đó là vì chính quyền của họ thật ra là một liên minh được tạo nên bởi nhiều tập đoàn chiến đấu. Một bộ lạc có thể tạo nên một tập đoàn chiến đấu. Một tập đoàn chiến đấu cũng có thể bao gồm nhiều bộ lạc. Điều quan trọng là thành viên của tập đoàn chiến đấu đều là võ sĩ. Những võ sĩ có biểu hiện giỏi trên chiến trường thì tự nhiên sẽ thu hút nhiều người đi theo. Những tướng quân không có biểu hiện tốt thì tự nhiên sẽ bị binh lính coi thường, cho nên tập đoàn chiến đấu sẽ luôn luôn phân liệt hay tạo nên tập đoàn mới. Cũng có một điều là tại vì võ sĩ là người có thể tự bảo hộ bản thân mình và lên chiến trận khi họ cảm thấy nhà vua không đối xử công bằng với họ, họ sẽ thiên về trực tiếp phản kháng hay khởi nghĩa, họ sẽ không chịu khổ một cách bị động. Cho nên, in hay nhiều, họ phải trải qua một quá trình trung ương hóa mới có thể tạo nên một chính phủ ổn định, chính thức biến thành người văn minh. Năm 317, nhà Tấn tháo chạy ra khỏi Trung Nguyên. Đến năm 838, phương Bắc Trung Quốc được thống nhất bởi tập đoàn của người Đế. Sau đó họ thất bại trong cuộc chinh phục phương Nam.
Trung Nguyên lại xuất hiện nhiều chính quyền nho nhỏ phải đến năm 469, tập đoàn của ngày Tiên Ti từ Mông Cổ thống nhất lại phương Bắc, nhà nước của họ được gọi là Ngụy. Sau đó, nhà Ngụy bắt đầu triển khai của Hán hóa, ngoài muốn hấp thu văn hóa cấp cao ra, cũng mang mục đích trung ân hóa nhà nước. Cái mà gọi là Hán hóa thực ra là làm tập đoàn chiến đấu của Manji có trực tự đẳng cấp, làm thủ lĩnh của là Manji biến thành quan liêu nhà nước bắt đầu từ năm 484. Hiếu Văn Đế bắt đầu cải cách một cách nghiêm túc. Đầu tiên là thay đổi họ tên, trang phục và ngôn ngữ. Hiếu Văn Đế quy định tất cả Manji của các giống sắc tộc đều lấy tên họ của người Hán. Ví dụ Hiếu Văn Đế vốn là họ Thác Bản, sau đó thay đổi thành họ Nguyên. Tất cả Manji đều nói tiếng Hán và mặc trang phục người Hán. Thứ hai là chế định gia pháp, phân chia gia tộc của các quý tộc thành mấy đẳng cấp. Trong tương lai chỉ có những người xuất thân cao quý mới có thể làm quan lớn. Đó là vì tránh đấu tranh nội bộ trong tập đoàn. Ai có thể làm quan lớn đã được dự định bởi sự xuất thân rồi, không cần tranh cãi nữa. Thứ ba là thanh tra thổ địa và hộ khẩu, làm những dân số mà phụ thuộc vào quý tộc được giải phóng. Nhà nước ban miễn đất cho họ để họ biến thành nông dân tự do, trực tiếp đóng thuế cho nhà nước, đảm bảo thu nhập tài chính của chính phủ trung ương. Của Hán hóa không thể nói là sai, tại vì đó là một bất thiết yếu để tạo nên chính quyền ổn định. Nhưng trong đó có một chính sách tạo nên biến cố. Năm 493, nhà Ngụy từ Đại Đồng chuyển đô đến Lạc Dương, tại vì ở Đại Đồng có nhiều bộ lạc Manji, còn ở Lạc Dương đều là người Hán, họ là người văn minh, có thể ngoan ngoãn lao động, đóng thuế cho nhà nước, rất chịu khổ và không dễ khởi nghĩa. Nhưng Đại Đồng cũng là lân cận với biên cương. Ở miền Bắc có đặc biệt thiết lập 6 thị trấn đóng quân. Gia tộc của những binh lính này đều là đầy lên chiến trường, là thành viên cốt lõi của tập đoàn chiến đấu của ngày Tiên Ti. Và sau nhà Ngụy chuyển đô rồi thì những binh lính này cảm thấy mình bị nhà nước bỏ rơi. Hoàng đế Tiên Ti đã phản bội tập đoàn. Vì vậy đến năm 24 họ khởi nghĩa, nhà nước ngay lập tức rơi vào tình trạng hỗn loạn và nội chiến. Trong tình trạng hỗn loạn này có hai người nổi lên, Cao Hoan và Vũ Văn Thái. Họ đều vốn là tướng quân ở 6 thị trấn, làm nhà Ngụy phân liệt thành Tây Ngụy và Đông Ngụy. Vũ Văn Thái kiểm soát Tây Ngụy, mang những binh lính của 6 thị trấn tình cơ ở khu vực Quan Lũng, nhưng có đặc biệt đến tan quan hệ bộ lạc của họ, quy định chỉ huy của họ phải hoàn toàn do nhà nước bổ nhiệm, không thể đi theo thủ lĩnh bộ lạc của họ như cũ, và có đặc biệt quy định có 8 gia tộc là cao quý nhất, họ được gọi là 8 chủ quốc. Những quý tộc và những binh lính từ 6 thị trấn tình cơ ở Quan Lũng chính là nguồn cốt của tập đoàn Quan Lũng. Sau đó, gia tổ Vũ Văn Thái thay thế Tây Ngụy xây dựng nhà Chu, gia tổ Cao Hoan thay thế Đông Ngụy xây dựng nhà Tế, nhà Chu chính phủ nhà Tế. Sau đó, Dân Kiên Soán Vị xây dựng nhà Tuổi, gia tổ của ông ấy vốn là bè đuôi của gia tổ Vũ Văn Thái. Sau đó nhà Tuổi thống nhất Trung Quốc. Nhưng sau đó nhà Tuổi vì chính phủ Cao Lý có hao mòn tài nguyên quá nhiều, làm người dân khởi nghĩa. Trong đó Lý Uyên thống nhất lại Trung Quốc, xây dựng nhà Tần. Gia tổ của Lý Uyên chính là một trong 8 chủ quốc. Sau đó tên Vũ Tắc Thiên lên ngôi. Bà ấy từng dùng những quan liêu mà xuất thân từ khoa cử để thanh trừng quý tộc của tập đoàn Quan Lũng. Vì vậy quý tộc quân sự cũ bị biến mất. Đến khi Đặng Minh Hoàng lên ngôi, nhà Tần giống với đế quốc Trung Hoa ngày xưa phải nhập khẩu bộ lạc Manji khác vào quân đội để duy trì đế quốc. Cuối cùng cũng vì những tướng quân Manji khởi nghĩa cho nên sụp đổ. Trung Nguyên lại trở thành chiến trường của các bộ lạc Manji. Vì vậy, Trung Quốc đánh mất một cơ hội lại để tập đoàn Tiên Ti tiếp tục trưởng thành và xây dựng một văn minh rực rỡ hơn nữa. Họ từ thế kỷ 4 trưởng thành đến thế kỷ 8 thì kết thúc, chỉ có 500 năm. Còn Manji ở châu Âu thì có thể tiếp tục trưởng thành 1.000 năm nữa. Bây giờ chúng ta coi lại quá khứ, có thể phát hiện rằng sở dĩ tập đoàn Tiên Ti có thể xây dựng lại một đế quốc khổng lồ là vì họ có cải cách tập quyền hóa, nhưng cũng là vì có tập quyền hóa cho nên sau đó tạo điều kiện cho hoàng đế có thể thanh trừng quý tộc, làm toàn bộ tập đoàn bị biến mất. Nhưng nếu không có tập quyền hóa thì họ sẽ không có năng lực xây dựng chính quyền ổn định trong khi bắt đầu. Đó là lớn nan. Chúng ta chỉ có thể so sánh lịch sử để tìm hiểu rằng có phải người ta
có thể vừa có tập quyền hóa, nhưng vừa tránh bị chuyên chế quá nhiều. Và chúng ta có thể phát hiện Manji châu Âu cũng có tập quyền hóa, nhưng có thể gìn giữ tự do của quý tộc. Trong khi những bộ lạc German từ Đông Âu đi vào Tây Âu cũng có xây dựng nhiều chính quyền trên thi thể của đế quốc La Mã bên Tây. Một chính quyền đại diện một tập đoàn chiến đấu, trong đó tập đoàn quan trọng nhất là Frank. Từ thế kỷ 4, tập đoàn Frank đã có đánh trận với quân đội La Mã rồi. Khi bắt đầu họ đánh thua nhưng vì có thần phụ đế quốc, cho nên từ đế quốc cho phép sinh sống ở biên cương, đó là ở Đức Bỉ của bây giờ. Sau đó họ hấp thu văn hóa La Mã. Đến khi đế quốc suy yếu vào thế kỷ 5, họ trực tiếp thành lập vương quốc ở đây. Sau đó đế quốc sụp đổ vào năm 475, nhà vua của họ Clovis I rời tuổi đi theo Công giáo. Vì vậy, tập đoàn của họ được giáo hội công nhận là lực lượng xây dựng lại trật tự văn minh. Sau đó họ sẽ từ căn cứ địa của họ dần dần đánh bại tập đoàn Manji khác, cũng thành công đánh bại quân đội Hồi giáo trong trận Tours, làm cuộc bành trướng của thế lực Hồi giáo dừng lại ở Tây Ban Nha. Nhưng mà đến năm 840, tập đoàn của họ phân liệt thành 3 tập đoàn: Frank bên Tây, Frank ở giữa, Frank bên Đông. Trong đó chỉ có Frank bên Tây có duy trì chính quyền ổn định, sau đó họ sẽ trưởng thành và trở thành nước Pháp. Còn 2 tập đoàn khác đều phân liệt thành nhiều chính quyền nhỏ nhỏ. Sở dĩ tập đoàn Frank quan trọng chính là vì họ xác định chế độ phong kiến vào thế kỷ 8. Vì vậy tạo cơ hội cho quý tộc Manji có thể tiếp tục trưởng thành. Thật ra, dù ở châu Âu hay Trung Quốc, khi những tập đoàn chiến đấu của người Manji đi vào thế giới văn minh, vì muốn hấp thu và giữ lại vũ khí ưu tú, thủ lĩnh của họ đều sẽ tặng thổ địa cho những vũ sĩ có chiến công. Vì vậy, những vũ sĩ có thổ địa sẽ tạo nên một tầng lớp quý tộc. Tại vì nghề nghiệp của họ là vũ sĩ, cho nên không có thời gian lao động trên thổ địa của họ. Vì vậy, họ chắc phải sở hữu một nhóm nông dân lao động trên thổ địa của họ và sáng tạo tài phú cho họ. Ở châu Âu, tập đoàn Frank làm biện pháp này chính thức hóa. Biện pháp này trở thành chế độ xã hội. Vì vậy, ở châu Âu có sự phân biệt giữa hiệp sĩ và nông nô, và những hiệp sĩ có thể làm nông nô của mình biến thành một quân đội, và mình tất nhiên là chỉ huy của quân đội này. Còn ở Trung Quốc thì tập đoàn Tiên Ti có cải cách là không để quý tộc sở hữu nông nô và quy định chỉ có nhà nước có thể bổ nhiệm chỉ huy. Đó tất nhiên là có giúp ích sự ổn định của chính quyền, nhưng cũng sẽ làm quý tộc đánh mất năng lực chống cự sự chuyên chế của hoàng đế. Tại vì quý tộc không thể tự tạo quân đội trên thổ địa mình. Mấy bạn chú ý, của chính thức hóa chế độ phong kiến của châu Âu thật ra là một cải cách tập quyền hóa mà không phải mang mục đích phân quyền. Nhà vua chính thức hóa chế độ phong kiến là Charles Martel và Pepin Luận. Trước khi họ chính thức hóa, tập đoàn Frank có gìn giữ một thói quen của bộ lạc German. Cụ thể là nhà vua phải chứng minh mình có năng lực chỉ huy quân đội trên chiến trường. Nếu nhà vua không có tài năng, các thủ lĩnh bộ lạc khác có quyền lợi bầu cử một nhà vua mới để lãnh đạo họ. Đó tất nhiên sẽ làm chính quyền không ổn định. Sở dĩ Charles Martel và Pepin Luận chính thức hóa chế độ phong kiến chính là vì muốn xác định một quan hệ là thổ địa của quý tộc là từ nhà vua ban cho. Vì trao đổi, quý tộc sẽ thề với nhà vua rằng mình sẽ phục vụ và trung thành với nhà vua. Tại vì có thề rồi, cho nên nếu nhà vua không có tài năng thì quý tộc cũng không có tư cách bầu cử nhà vua mới theo thói quen của bộ lạc German. Vì vậy, sau đó nhà vua của châu Âu mới có thể tra chuyển công núi một cách ổn định. Chính phủ Trung Ân cũng có thể dần dần phát triển. Thế giới văn minh được xây dựng lại, nhưng cũng có Manji mới xuất hiện. Từ thế kỷ 8, bộ lạc Manji của người Viking bắt đầu tổ kích và chinh phục thổ địa của thế giới văn minh. Trong đó có một tập đoàn được gọi là Norman. Sau mấy lần đánh trận với nước Pháp, họ thần phục nhà vua Pháp vào năm 911. Vì vậy, thổ địa mà họ chinh phục ở miền Bắc nước Pháp được chấp nhận là phong địa từ nhà vua Pháp. Sau đó họ cũng hỗn hợp với người Pháp và biến thành người Pháp. Đến năm 1066, quý tộc của họ có tên là William thành công lãnh đạo tập đoàn Norman chinh phục nước Anh, tạo nên cơ sở nước Anh trong tương lai. Trước cuộc chinh phục của tập đoàn Norman, nước Anh có 3 tập đoàn tồn tại. Một là tập đoàn Celtic, từ thế kỷ 9 trước công nguyên, họ đã từ đại lục châu Âu di cư đến nước Anh rồi. Hai là tập đoàn Saxon, họ vốn là bộ lạc German, họ đi tới nước Anh vào thế kỷ 5 và thay thế thế lực La Mã ở đây. Cuối cùng là tập đoàn Viking, họ đi tới nước Anh vào thế kỷ 9, thay thế thế lực của tập đoàn Saxon ở đây.
tập đoàn Norman đánh bại cả tập đoàn Saxon và Viking nhưng không thể chinh phục tập đoàn Celtic. Sau đó, ba tập đoàn được hỗn hợp vào một vương quốc thống nhất. Chế độ phong kiến được thi hành ở nước Anh, từ khi đó quý tộc điều nối tiếng Pháp phải trải qua 400 năm, quý tộc mới chuyển sang nói tiếng Anh, hay là nói rằng tiếng Anh hiện đại mới xuất hiện. Nước Anh là nền sinh của văn minh hiện đại, tại vì quốc hội của họ là sớm nhất có địa vị cao hơn nhà vua, có địa vị đại diện dân tộc, và lý do ở đằng sau chính là họ luôn luôn có thể duy trì tự do của quý tộc. Thật ra, nhà vua nước Anh cũng muốn thanh trừng quý tộc, mở rộng quyền lực của chính phủ trung ương. Nhưng trong thời điểm quan trọng, quý tộc của họ có đoàn kết chống cự sự chuyên chế của nhà vua. Đầu tiên là vào năm 1215, vì nhà vua John muốn tăng thuế, quý tộc nước Anh đoàn kết làm nhà vua ký khế ước rằng nhà vua muốn tăng thuế phải lấy được sự đồng ý trong quốc hội. Khế ước này được gọi là đại hiến chứng, được gọi là cơ sở quyền lợi của nước Anh. Thứ hai là vào năm 1264, vì nhà vua Henry III muốn nhờ thế lực của giáo hội và gia tộc của vợ để mở rộng quyền lợi mình. Sau khi ông ấy sa thải những tài thần mà mình không thích trong triều đình, quý tộc đoàn kết lại làm nhà vua ký khế ước rằng thế lực nước ngoài phải bị đuổi ra và quốc hội phải được chiêu tập 13 năm. Thứ ba là vào năm 1399, vì nhà vua Richard II bổ nhiệm bạn bè làm nghị viên để chiếm đa số trong quốc hội. Kết quả là quý tộc đoàn kết bắt buộc nhà vua thoái vị, ủng hộ em họ của nhà vua lên ngôi. Vì vậy, địa vị của quốc hội được tạo cơ sở. Có thể nói rằng, tự do của nước Anh là vì quý tộc của họ có thể tổ chức quân đội đánh trực với nhà vua. Và sau khi họ đánh bại nhà vua rồi, họ sẽ không đấu tranh để mình làm nhà vua, mà là duy trì sự kế thừa của gia tộc nhà vua. Chính là vì vậy, họ có thể tạo nên một tình trạng là hệ thống sinh thái đa dạng. So sánh Trung Quốc và châu Âu, chúng ta có thể phát hiện rằng tập đoàn tiên ti vì có cải cách tập quyền hóa, có thể rất sớm xây dựng một bộ máy nhà nước rất mạnh, có thể tạo nên một đế quốc khổng lồ, nhưng cũng rất sớm bị biến mất trong lịch sử. Đó là vì tất cả bộ máy nhà nước đều có xu hướng là thu thập tài nguyên của xã hội để mở rộng tổ chức, sau đó sẽ giảm bớt tính khả năng trưởng thành của xã hội. Xin bạn tưởng tượng một chút, bây giờ có một vùng, trong đó có các loài thực vật và động vật, chúng sẽ hình thành một hệ thống sinh thái. Bây giờ có một người đi vào vùng này, người đó có thể lựa chọn chăm sóc thực vật và động vật để chúng trưởng thành tốt hơn, cũng có thể lựa chọn thu thập hoa quả và thịt ở đây. Nếu người đó phát hiện có một số thực vật có sản xuất hoa quả nhanh hơn và rất ngon, cũng có thực vật là chậm hơn và không ngon lắm, cũng có động vật có thể sản xuất thịt nhiều hơn và rất ngon, cũng có động vật là ít hơn và không ngon lắm, thì người đó sẽ tự nhiên thiên về làm những thực vật và động vật có thể sản xuất nhiều hơn và ngon hơn càng ngày càng nhiều. Và những thực vật và động vật khác càng ngày càng ít, tại vì đó là phù hợp với lợi ích của người đó. Nhưng mà hành vi của người đó là tăng giảm bớt tính đa dạng sinh thái của vùng này, cũng là giảm bớt tính khả năng là trong tương lai sẽ xuất hiện sản phẩm mà có thể mang lại lợi ích nhiều hơn. Ví dụ nếu người đó thấy thịt của cây vội hương không ngon lắm, cho nên làm cây vội hương biến mất trong vùng, thì người đó sẽ đánh mất khả năng phát hiện cà phê trồng trong tương lai. Xã hội chính là giống như vùng, người đó chính là giống như bộ máy nhà nước. Khi tập đoàn tiên ti tạo nên một bộ máy nhà nước rất mạnh rồi, họ thấy nông dân có thể mang lại thu nhập ổn định và nhiều nhất cho chính phủ. Họ thấy quý tộc sẽ uy hiếp sự ổn định của chính quyền. Kết quả là dân số nông dân càng ngày càng nhiều, quý tộc bị thanh trừng, thì họ đánh mất khả năng phát triển ra quân đội có kỹ thuật mới và giai cấp tự sản. Còn ở châu Âu chính là vì có nhiều quý tộc có thể chống cự bộ máy nhà nước, không có tạo nên đế quốc khổng lồ, vì vậy các thế lực xã hội có không gian lớn hơn để trưởng thành. Đặc biệt là khi họ thấy chính quyền ở bên này không tốt thì họ có thể chuyển sang chỗ khác. Bộ máy nhà nước không dám thu thập tài nguyên xã hội thái quá. Đó chính là vì sao giai cấp tự sản có thể xuất hiện, các loại kỹ thuật mới cũng có thể xuất hiện. Vì lợi ích được xác định trước mắt hay là tính khả năng không được xác định trong tương lai, đó là lựa chọn mà nhân loại tự làm.